đã đến với video của Top Khám Phá. Ở bối cảnh hiện nay, khẩu trang và xà phòng đang trở nên cần thiết hơn bao giờ hết đối với tất cả mọi người. Dù trước đây chúng chỉ là những vật dụng đơn giản, phổ biến, được bán ở khắp nơi với giá thành không hề đắt. Mọi thứ đã thay đổi chóng mặt với những cơn cháy hàng, độn giá khi ai cũng cần đến để bảo vệ sức khỏe. Thế nhưng vẫn còn rất nhiều bí mật thú vị mà có lẽ bạn chưa hề biết về thứ vũ khí nhỏ nhưng có võ như khẩu trang và xà phòng đấy. Hãy cùng Top Khám Phá tìm hiểu ngay sau đây. Truyền thuyết kể lại rằng cách đây khoảng hơn 5.000 năm, ở núi Sapo của xứ Babylon, người La Mã cổ đại đã vô tình phát minh ra thứ gọi là xà phòng qua việc thiêu động vật để tế lễ cho thần linh. Mỡ của những con động vật này lẫn tro tàn có chứa sẵn lượng kiềm, theo nước mưa trôi xuống sông Tiber. Người dân quanh đó đã dùng hỗn hợp này để giặt quần áo. Xà phòng xuất hiện từ đó, trở thành một phát kiến thay đổi lịch sử của loài người. Tên Sharp trong tiếng Anh hay Savon dùng trong tiếng Pháp được đặt theo tên dãy núi Sapo, và người Việt của chúng ta thường gọi sản phẩm này với tên gọi là xà phòng hay tên gọi khác là xà bông. Tên này cũng hình thành ở nước ta từ thời Pháp thuộc. Nhưng có lẽ chính tổ tiên của chúng ta khi ấy cũng khó có thể tưởng tượng được rằng những bong bóng mỏng manh, lấp lánh, đủ màu sắc này lại trở thành thứ vũ khí lợi hại giúp con người chiến đấu những mầm bệnh vô hình trong tương lai. Đối với con người thì xà phòng thường gợi ra cảm giác nhẹ nhàng và êm dịu. Thế nhưng trong thế giới của những vi sinh vật, những phân tử xà phòng thực sự là một kẻ hiếu sát và cuồng nộ. Một giọt xà phòng thường pha loãng trong nước cũng đủ để phá hủy nhiều loại vi khuẩn và virus, bao gồm cả chủng mới đang gây ra dịch hiện nay. Bí mật của xà phòng lại đang nằm trong chính cái cách mà nó ra đời từ tro và mỡ. Bản chất hóa học của xà phòng có hai phần, ưa nước và kỵ nước. Bazơ có trong tro đã kết hợp với axit béo có trong mỡ trong một phản ứng gọi là xà phòng hóa. Đầu ưa nước bám vào các phân tử nước, còn các đuôi kỵ nước của xà phòng sẽ đâm vào các màng lipid của vi khuẩn hoặc virus rồi tách chúng ra. Giáo sư Paul Todderson, trưởng khoa hóa tại Đại học New South Wales cho biết, phân tử xà phòng hành động giống như những cái xà beng, làm mất ổn định toàn bộ hệ thống màng ngoài của mầm bệnh. Các màng lipid bị các đòn bẩy từ phân tử xà phòng làm bật tung ra, giải phóng những protein thiết yếu của chúng và vi khuẩn sẽ chết. Tuy nhiên vẫn phải lưu ý thêm, còn có nhiều chủng virus không chứa màng lipid cũng như những vi khuẩn có lá chắn protein bên ngoài. Những mầm bệnh này không thể bị giết chết hoặc bất hoại bằng nước rửa tay khô chứa cồn. Các mầm bệnh có khả năng đề kháng cao với xà phòng, dù không bị giết chết thì cũng sẽ bị rửa trôi khi bạn chà tay kỹ. Đó là lý do tại sao rửa tay với xà phòng và nước thường được khuyến cáo là một biện pháp vệ sinh tốt hơn sử dụng nước rửa tay khô. Nhìn chung thì nước rửa tay khô không đáng tin cậy như xà phòng. Mặc dù cồn trên 60% có thể hoạt động tương tự xà phòng để phá hủy và gây mất ổn định màng lipid của vi khuẩn hoặc virus, nhưng chúng không thể hình thành các bọc micelles giúp cuốn trôi vi sinh vật ra khỏi da. Trong những quảng cáo xà phòng xuất hiện trên TV, bạn có thể dễ dàng nghe được những câu như tiêu diệt đến 99% vi khuẩn. Tại sao không phải là con số 100%? Trên thực tế, vào cuối thời kỳ sinh trưởng thì một số loại vi khuẩn sẽ sinh ra nội bào tử có khả năng tự bảo vệ khỏi các tác nhân môi trường. Chúng là những vi khuẩn mà dù có rửa tay với xà phòng diệt khuẩn cũng sẽ còn sống sót. Tuy nhiên bạn không nên lo lắng vì vi khuẩn hiện hữu ở khắp nơi. Ngay khi bạn tắm rửa, nó đã bắt đầu tiếp tục phát triển trên da của bạn rồi. Và tất nhiên không phải loại vi khuẩn nào cũng đều có hại. Trên thị trường hiện nay thì giá một cục xà phòng chỉ rơi vào khoảng vài chục ngàn đồng. Thế nhưng trong thời kỳ cổ đại, xà phòng được coi là một trong những món hàng xa xỉ phẩm, chỉ có tầng lớp vua chúa và quý tộc mới được tắm với xà phòng. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhất chỉ dùng xà phòng một lần một tháng. Một công ty gia đình ở Lebanon đã sản xuất ra loại xà phòng đắt nhất thế giới. Tuy chỉ nặng 160 gram với kích cỡ chỉ bằng bàn tay, nhưng sản phẩm này lại có giá gần 65 triệu đồng. Cũng được làm từ hương liệu và tinh dầu, nhưng điều khiến cho sản phẩm này trở nên đặc biệt và đắt đỏ chính là nó được trộn với bột vàng và kim cương. Nhà sản xuất khẳng định dù có vẻ thô ráp nhưng loại xà phòng này không hề làm hại da. Ngày nay thì xà phòng đã phổ biến hơn rất nhiều, lại rất đa dạng, thương hiệu từ bình dân tới cao cấp, các nguyên liệu sản xuất từ thiên nhiên như bạc hà,
trà xanh, tinh than tre, chanh sả, quế hương với những tác dụng khác nhau tạo nên những màu sắc khác nhau. Quy trình sản xuất cũng dễ dàng biến những cục xà bông vuông vắn bình thường thành nhiều hình dáng mẫu mã khác nhau để thu hút người mua, đặc biệt là các em nhỏ. Cũng vì thế mà giá thành của xà bông không còn đắt đỏ như xưa. Chiếc mặt nạ y tế, phiên bản đầu tiên của khẩu trang hiện nay, là ý tưởng của nhà vi khuẩn học người Đức Karl Fluch và được phát triển bởi bác sĩ phẫu thuật người Pháp Paul Berger vào khoảng năm 1897-1899. Tiền thân của chiếc khẩu trang là một miếng gạc hình chữ nhật gồm 6 lớp gạc được khâu ở mép dưới với phần tạp dề vải lanh và đã khử trùng, và đường viền phía trên giữ sát góc mũi bằng dây buộc sau cổ. Khẩu trang trong những năm đầu thế kỷ 20 được sử dụng chủ yếu trong lĩnh vực y tế để tránh lây lan các bệnh truyền nhiễm giữa bệnh nhân và bác sĩ. Trong quá trình phát triển thì khẩu trang ngày càng được giới y khoa nghiên cứu cải thiện về hình dáng, chức năng và dần trở thành vật dụng không thể thiếu khi ra đường, giúp hạn chế tác hại của bụi và ánh nắng mặt trời. Không chỉ là vật dụng chống lại ô nhiễm không khí và bệnh tật, khẩu trang ngày nay còn là một item thời trang với giới trẻ. Khẩu trang với muôn kích cỡ, kiểu dáng, với đủ các loại họa tiết lạ mắt, thời thượng đã được giới thiệu trên các sàn diễn thời trang danh tiếng tại Trung Quốc, Nhật Bản trong một vài năm trở lại đây. Nhiều người sử dụng khẩu trang, đội mũ, đeo tai nghe ở nơi công cộng như một dấu hiệu tránh né các giao tiếp xã hội với người xung quanh. Khi mang khẩu trang, tuyệt đối không sờ tay vào, vì động tác sờ tay, thậm chí chỉnh sửa khẩu trang sẽ vô tình làm cho bàn tay lây nhiễm virus và các tác nhân gây bệnh khác, sau đó truyền bệnh lại cho chính mình và những người xung quanh. Khi tháo khẩu trang, chỉ được cầm vào dây đeo qua tai để tháo ra. Tuyệt đối không dùng tay cầm vào khẩu trang để tháo ra. Thói quen lấy tay vo khẩu trang lại sẽ gây lây nhiễm virus và các tác nhân gây bệnh khác cho bàn tay. Rửa tay ngay sau khi tháo bỏ khẩu trang. Thị trường khan hiếm, giá khẩu trang tăng cao đột ngột. Thời buổi này, nói khẩu trang quý hơn vàng cũng không quá lời. Rất nhiều người đã tranh thủ dịp này thể hiện tinh thần sáng tạo của mình. Dường như cái gì che được mũi, miệng đều có thể trở thành khẩu trang. Từ áo lót, bỉm tạ trẻ em, vỏ bưởi, vỏ cam, túi ni lông, thùng nước, thậm chí là cả một tờ tiền polymer. Thế nhưng khả năng kháng khuẩn của những loại khẩu trang sáng tạo này thì không ai có thể xác định được. Hiện nay, ở nhiều nơi trên thế giới cho rằng dịch bệnh chỉ là cúm thông thường nên người dân địa phương không ai mang khẩu trang. Họ quan điểm ai bị bệnh thì mới cần đeo khẩu trang để tránh lây lan ra mọi người xung quanh, còn người khỏe đeo khẩu trang không có tác dụng gì. Do vậy, khi thấy ai đó đeo khẩu trang y tế ra đường, họ sẽ nghĩ người đó đang bị bệnh, và những người đeo khẩu trang sẽ khó tránh khỏi bị kỳ thị bởi những người mất lịch sự và thô lỗ. Bên cạnh đó thì ngày 28 tháng 2 vừa qua, một vụ ẩu đả đã suýt xảy ra trên một chuyến tàu điện tại Tokyo, lại là bởi vì một nam thanh niên trên tàu liên tục ho mà không đeo khẩu trang. Điều này khiến những người xung quanh rất khó chịu. Trường hợp khác, một cô gái Hàn Quốc lại bị hành hung vì không đeo khẩu trang ở Mỹ do một người phụ nữ Mỹ mặc định người châu Á mắc dịch bệnh. Thực tế thì dịch bệnh không hề liên quan tới riêng một châu lục nào mà có thể ảnh hưởng tới bất kỳ ai và ở bất kỳ đâu. Vì thế, hãy sử dụng khẩu trang đúng cách để bảo vệ mình trên hết và loại bỏ suy nghĩ kỳ thị những người xung quanh nhé! Vừa rồi là những điều không phải ai cũng biết về xà phòng và khẩu trang. Hy vọng là những thông tin bổ ích này sẽ giúp bạn hiểu hơn về sự cần thiết của chúng. Đừng quên chia sẻ suy nghĩ của mình ở phần bình luận bên dưới nhé! Và còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi các bạn ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!